Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng xem qua một nhân vật có thể gọi là ông tổ của dòng Super Robot Nhật Bản. Đó chính là Mazinger Z. Đấm chưa đủ thì phóng nguyên cánh tay ra đấm tiếp. Và nếu vẫn chưa hại được đối phương thì gắn thêm cánh rồi bay tới đấm mạnh hơn nữa. Và trên tay mình hôm nay là Metal Mazinger Z Infinity. Nói thêm một chút về cái tên. Tác giả Gonagai đã ghép hai từ trong tiếng Nhật. Ma có nghĩa là ma quỷ, Jin có nghĩa là thần thánh, tạo thành cái tên Mazinger. Cái tên tượng trưng cho một sức mạnh tối thượng. Trong tay kẻ ác là ma quỷ hủy diệt, còn trong tay người chính nghĩa sẽ trở thành một vị thần cứu thế. Thời điểm năm 2018, Metal gần như là sân chơi riêng của Gundam Seed và Gundam Double O. Thế nhưng Bandai đã bất ngờ phá vỡ truyền thống khi lựa chọn Mazinger Z trở thành nhân vật không phải Gundam đầu tiên gia nhập dòng Metal. Phiên bản này được lấy cảm hứng từ bộ phim Mazinger Z Infinity với thiết kế Noriyuki Yadashi thực hiện. So với tạo hình nguyên tác thập niên 70 với những mang giáp bo tròn đơn giản, thì Mazinger Z Infinity được nâng cấp theo hướng chi tiết hơn, hầm mổ hơn và cơ bắp hơn rất nhiều. Mặt sau hộp sẽ là màn khoan hàng quen thuộc của Bandai, giới thiệu toàn bộ phụ kiện, hiệu ứng và các chiêu thức đặc trưng của Mazinger Z. Như thường lệ, đây là sách hướng dẫn. Hộp sản phẩm sẽ có một cây bút riêng để cố định phần body nhân vật, đi kèm với đó là 3 khay nhựa chứa toàn bộ phụ kiện. Đoạn này lúc quay mình không xem lại nên nhìn không rõ. Ở vị trí các mũi tên thực ra là 3 bát trụ trong suốt. Nếu để ý kỹ thì mọi người sẽ thấy phần trụ đỡ nhưng lại không thấy đế trưng bày đâu. Thực tế, đế trưng bày không bị thiếu mà được bố trí khá ẩn, nằm ở mặt sau của khay mút. Đi kèm với đó là 3 thanh trụ trong suốt để hỗ trợ cố định và tạo dáng khi trưng bày. Và đây là nhân vật chính của ngày hôm nay, Mazinger Z. Điểm mình thích đầu tiên ở mẫu này là gần như không cần lắp ráp thêm bất kỳ chi tiết nào, chỉ cần lấy ra khỏi hộp là có thể cầm lên tạo dáng và trưng bày ngay. Về biên độ cử động thì mình sẽ đi nhanh thôi nha. Phần tay có thể nâng lên nhưng biên độ đưa ngang khá hạn chế, khiến một số tư thế dang tay hoặc tạo dáng hành động bị ảnh hưởng đôi chút. Phần gối cũng tương tự, cũng gặp không được quá nhiều do vướng các mảng giáp phía sau chân, dẫn đến mẫu này gần như không thể thực hiện được tư thế quỳ một cách tự nhiên. Hover Builder được xem là bộ não điều khiển, đồng thời cũng là trái tim kích hoạt của máy Mazinger Z. Trên phiên bản này, Hover Builder được tái hiện với hai trạng thái khác nhau. Trạng thái đầu tiên là dạng máy bay hoạt động độc lập trước khi kết nối với robot. Trạng thái thứ hai là khi hai cánh được gập lại và hạ xuống đỉnh đầu của Mazinger Z, tái hiện khoảnh khắc hợp thể kinh điển để đánh thức và kích hoạt cỗ máy khổng lồ bước vào trận chiến. Một gimmick rất thú vị trên mẫu này là cả hai cánh tay đều có thể tháo rời. Bandai cũng trang bị sẵn hai bát hiệu ứng đi kèm để người chơi tái hiện lại tuyệt chiêu Rocket Punch, ghi danh của Mazinger Z. Khi lắp các bát này vào, cánh tay sẽ tạo cảm giác như đang được phóng đi với tốc độ cao, giúp các tư thế trưng bày trở nên sống động hơn. Tiếp nữa, hãng cung cấp thêm hai bát khuỷu tay gắn tên lửa. Khi thay thế vào vị trí khuỷu tay, chúng sẽ mô phỏng trạng thái phóng các tên lửa dạng mũi khoan từ hai bên cánh tay của robot. Lắp các cánh tay vào thân robot cũng khá đơn giản, chỉ cần căn đúng vị trí rồi ấn nhẹ là sẽ vào. Phần cánh tay cũng là vị trí để gắn các máy cắt ở hai bên hông tay. Chi tiết này không chỉ tái hiện thêm một vũ khí đặc trưng của Mazinger Z mà còn giúp tổng thể cánh tay trở nên chiến và sắc bén hơn. Phụ kiện tiếp theo, hiệu ứng cú đóng tên lửa Rocket Punch và 3 giá đỡ trong suốt. Cặp hiệu ứng nhìn khá bắt mắt, được làm từ nhựa cứng nên cũng khá yên tâm khi sử dụng. Mình cũng khá may mắn lúc tạo dáng có làm rơi vài lần từ tầm khoảng nửa mét trở xuống, nhưng hiệu ứng vẫn không bị gãy hay nứt. Độ bền cũng khá ổn á. Trên hiệu ứng sẽ có một lỗ nhỏ, đây là điểm kết nối để gắn với bay trong suốt, giúp cố định và tạo dáng khi trưng bày. Khi gắn effect trực tiếp vào tay sẽ mô phỏng cảnh cánh tay vừa phóng đi, sẵn sàng lao vào kẻ thù. Ở phần bụng robot, chúng ta sẽ gắn bắt đầu đạn tên lửa, mô phỏng trạng thái Mazinger Z đang chuẩn bị khai hỏa. Chi tiết này giúp tổng thể trở nên chiến hơn, thể hiện đúng cảm giác sắp phóng hỏa lực từ trung tâm cơ thể của robot. Còn đây là quả tên lửa được bắn ra. Nói vui một chút, chứ đôi khi mình cũng khó tưởng tượng được phần bụng robot lại có thể giấu được một quả tên lửa to lớn như thế này. Đặc biệt là chi tiết viền hồng cũng khá lạ mắt, tạo điểm nhấn hơi độc so với tổng thể hầm hố của Mazinger Z. Hiệu ứng tên lửa sẽ được lắp ở phía sau, giúp thể hiện đúng cảm giác phóng ra với lực đẩy mạnh. Nhìn tổng thể rất đã mắt khi trưng bày.
Hiệu ứng lửa cũng thể gắn ở chân robot. Khi gắn hiệu ứng lửa nên gắn thời thôi ha. Mình không nên tưởng vào cái chốt nhựa. Với lại cái cảm giác luồng lửa bung ra từ chân giúp tư thế bay lên hoặc hạ xuống trở nên mạnh mẽ và đúng chất nguyên tắc hơn. Có một điểm mình thấy thiếu nè, đó là hãng chỉ cung cấp 4 hiệu ứng lửa nhỏ. Nếu cùng lúc gắn hiệu ứng ở chân, cả bắt thì sẽ bị thiếu một chi tiết, dẫn đến tình huống là phải lựa chọn setup. Nếu Hover Builder là bộ não điều khiển, thì Jet Calendar chính là đôi cánh tự do của Mazinger Z, giúp khắc phục nhược điểm lớn nhất của nó là không thể biết bay. Phần cánh của Jet Calendar có thể gặp lại linh hoạt, một cánh được trang bị khớp dạng bánh răng, cho phép điều chỉnh hướng ra trước hoặc ra sau tùy từng tư thế. Các bạn nghe nè, nghe cái tiếng bẻ khớp nghe sướng tai không? Mẫu này hãng cung cấp hai kiểu thắt lưng A và B. Nếu là A ôm trọn phần bụng, còn lại B thiết kế không ôm trọn. Cá nhân mình cũng không dùng đến lại B nên không hiểu ý đồ của hãng. Jet Grander khi kết hợp máy bay thông suốt và nối xi để đứng một mình lên. Cách gắn Jet Grander là tháo phần giáp sau lưng của nhân vật ra trước, sau đó đưa chốt Grander vào đúng khay kết nối trên lưng, cuối cùng khóa lại phần thắt lưng để cố định lại toàn bộ. Trong anime, Jet Grander lại phóng ra các lưỡi dao lớn như phi tiêu ninja, còn trên bản Metin Build thì bánh đáy thể hiện bằng hiệu ứng. Mà đúng nhục thực, để 3 năm không sao, tới lúc lắp thử, sợi rơi gãy mất phần mũi nhọn, chi tiết nhỏ nhưng lại khá dễ tổn thương. Đi kèm theo mẫu là hai cặp bàn tay thay thế, số lượng khá khiêm tốn. Ngoài monoid C mình nhắc ở trên, hãy còn trang bị thêm monoid A và B, trong đó monoid B được dùng ở trạng thái bay. Gần cuối video mình có đôi lời chia sẻ như sau. Đây là một trong set mẫu Metin Build hàng đại trà mà mình vẫn giữ lại cho đến tận bây giờ. Ngay từ lần đầu gặp và cả những lần nhìn lại sau này, mình vẫn luôn có một sự yêu thích rất riêng dành cho em nó. Mazinger Z mang đến cho mình cảm giác vừa mạnh mẽ nhưng cũng có nét gì đó khá hài hước, gần gũi. Đặc biệt là biểu tượng chữ V nổi bật trên ngực. Mình luôn thích nghĩ đó là viết tắt của Victory, ra trận là chiến thắng, đánh đâu thắng đó. Một chi tiết đơn giản nhưng lại khiến tổng thể nhân vật trở nên rất có khí chất. Về giá, do mẫu này đã ra mắt khá lâu nên chịu khó săn hàng second hand từ thị trường nước ngoài. Đôi khi bạn vẫn có thể tìm được mức giá khá mềm. Ngoài ra, trong dòng Metin Build, các mẫu Super Robot hiện cũng chỉ có Mazinger Z và Grid Mazinger nên mức độ cạnh tranh sưu tầm không quá cao. Vì vậy, chi phí để sở hữu dễ chịu hơn nhiều so với các mẫu Gundam Double và Darren Scare. Điểm mình chỉ thích đầu tiên là các trụ trong suốt đều có cùng một chiều cao. Nếu hãng làm xen kẽ trụ cao trụ thấp thì sẽ linh hoạt hơn rất nhiều trong việc tạo dáng. Điểm thứ hai là hãng không trang bị trụ cao nên tư thế bay như hình minh họa ở mặt sau hộp gần như không thể tái hiện được. Muốn nhận được kiểu bao đó thì gần như phải mượn thêm trụ cao từ một mẫu Metin Build khác. Và đó cũng là những chia sẻ của mình về Metin Build Mazinger Z. Bài review xin phép khép tại đây. Bye bye, chào mọi người.